Construction principles we did yesterday, but anyway. Rồi bây giờ sẽ tạo lại phần nguyên tắc cấu trúc ha. Hôm qua mình làm rồi nhưng hôm nay sẽ làm lại để. So we go to main data, element manager. Tắt data manager ha. Đó là phần element. No data. Main data, element manager. Main data sau đó là vào element manager. And then we go to construction principle, single parts, and top shelves. And now we want to create new ones. So we get this one or any of these. Rồi bây giờ để tạo cái mới thì mình có thể chọn một cái thông số bất kỳ có sẵn. Sau đó mình đổi tên lại ha. So I name it CP construction principle, TSO top shelf onset. Thì cái ký tự viết tắt có nghĩa là CP, ở đây là Construction Principle, TSO có nghĩa là Top Shelf Onset. And 111 is where the edge bending will be and what thickness edge bending will be. Thì 4 số 1 này sẽ là các cạnh là mình bo, với cũng như là kích thước mà cái kích thước mà mình sẽ bo, độ dày. DC is what kind of connectors I'm going to use. DC là loại kết nối mà mình sẽ sử dụng. DAO and CAM. Mình gọi là DAO CAM. And then I press save. Then it will create new copy here. Sau khi mình lưu lại thì nó sẽ tạo ra một bản sao khác với thông số mà mình đã chọn. So I have two options here for the shelf. Is it going to be shelf, which is like this? Riêng với phần này Solid. mình sẽ có hai thông số cơ bản, một là shelf, or rail, which is for kitchen cabinets. hoặc là rail, nó cái thanh ray ấy. Okay, I understand. Okay, and then shelf. I pick shelf for now. So shelf, and here's the part definition. What was the part definition? What was it? Where was it? Oh, 1 second. The part definition is was something here. It was here. Yeah, so it was something. Yeah, so this is the part definition. The part definition. Well, we just did this one. We created construction principle. Now we have to get part definition, which contains the core material, the surface, top and bottom, and edges. Bây giờ mình đã tạo nguyên tắc cấu trúc thì mình sẽ bắt đầu tới phần định nghĩa của phần. Thì nó sẽ bao gồm các thông số như là loại vật liệu, bề mặt cũng như là cạnh. So I go here, and I see these edges are not okay. So I go, and I want to pick this one because it says 1111. Okay. Save. This top shelf is onset. Okay. Rồi chọn một cái part definition có sẵn. So put the part definition. This is the description. Short text. This is the construction. It's going to be inset, onset, or miter. Let's say onset. Offset front. Let's say offset front we have 20. Offset, we don't have any other offset. We explained that one. We use relative base position on both sides. So yesterday I explained that, so I'm not going again. And this is the connector. So the connector is DAO or CAM on both sides, left and right. And save. So this is my top shelf. Rồi, thì vừa nhất là thông số trong phần top shelf ha. Riêng về các thông số này thì nếu mà mọi người không nhớ thì có thể hỏi anh Nguyên để giải thích thêm lại. Then I go to fix shelf. Fix shelf. I can take from this one. I just rename it. I can put this time just dowels, let's say, or just CAM. And save.
Well, usually I ask you always to put your initials at the end, so I put AN because it's from my name, right? So I put AN, so I click save. Như anh có nói trước đó là đối với cái phần mình làm thì mình nên đặt tên ở cuối của tên các thông số, các bộ phận mình đã tạo cái chi tiết. So this is the part definition. It's okay because I want it like this. So 1000. So it's okay. Then fixed shelf with connectors. I can say with that it's not necessary, but let's say cam connector. And I don't want this, the offset. I don't want the split to draw distance. And here in the connector, I click the red button and I pick getting started, connection technology, cam, apply, save. That's it. Đó, tương tự như mọi người có thể thấy là đối với các thông số anh có thể chọn trước các phần đã được tạo ra bằng cách là nhấn vào nút đỏ, sau đó là chọn cái path definition với thông số tương ứng mà mình muốn. Thì cái việc lưu tên nó cũng sẽ set, nó sẽ đọc phân loại, giúp mình phân loại các cái bộ phận cũng là các thông số nó dễ hơn. Rồi đến phần này có câu hỏi gì không ạ? You Again, question. questions? Always find a question from them. Rồi nếu không có hỏi thì mình sẽ tiếp tục ha. Rồi, hỏi cái nãy anh có thấy thì cái tiến độ cam cái wheel như thế. Thì cái đang hỏi là cái thông số mình cái lập cam á là một bài học sau mình học tiếp, hay là cái này mình về nó đã mất đi một cái thông số đó rồi, mình điều chỉnh cái thông số đó thì điều chỉnh ở đâu ấy, điều chỉnh được và sau này sẽ học được cách nếu như sau này học thì thôi anh đi tiếp. Còn nếu như mà cái này người ta đã mặc định cái lập đó rồi thì cho anh xem cái lập đó thì đi sau cái này điều chỉnh cho nó phù hợp với cái tiêu chuẩn nó ăn thường á. Cái đó thì sau khi anh sẽ About the connection, the cam and dowel configuration, he asked if it is default or not, and how. No. Tell them that I'm going to explain later that. Rất là nhiều thứ này thì nó có option, 5 cái option, 7 option, 10 option. Anh nên cái phần đó thì mình sẽ giải thích sau, thì anh Nguyên có nói sơ. Later. Don't. Yes, please. So we save it like this for now. We don't care about the connectors, okay? So now we just want to pick the connectors. Thì hiện tại là mình sẽ không quan tâm đến cái phần kết nối mà mình sẽ chọn một cái thông số mặc định có sẵn trước. So we know that in the construction principle we have part definition and connection situation. So we have something that defines the part and something that defines the connectors. Okay. Thì trong phần tên đó, như mình thấy là nó đã có một số cái cách đặt tên, nó cũng đã tự động cho mình biết cái thông số của phần cài đặt này là path definition. And here is the construction of the certain thing. Đó thì phần 4 thông số đầu nó là cấu trúc của cái chi tiết này. So we save here, and I want this to be in my folder. Rồi bây giờ mình lưu lại, nhưng mà mình muốn lưu trong folder riêng của mình, trong thư mục riêng của mình. So I click here in construction principle, construction shelf, Thì mình sẽ nhấn vào cái thư mục mà mình muốn chứa, and then new folder. sau đó tạo một thư mục mới. Then I click here, and I can go right click, cut, then click on the folder with left click, then right click, paste.
Thì khi mà mình muốn di chuyển thông số vừa tạo từ thư mục này sang thư mục khác thì mình có thể nhấn vào thông số, nhấn chuột phải, sau đó chọn cất, rồi mình chọn vào thư mục mà mình muốn chứa, sau đó là nhấn chuột phải, nhấn paste. Nó tương tự như là mình copy paste ở ngoài vậy đó. It's not copy, it's cut. It's different than copy because copy you cannot do in animals. There's no copy. Giống như là cái phần cất làm base ở ngoài của mình á, thì nó khác với copy ha, là copy nó vẫn sẽ giữ nguyên cái file đó, tạo một bản sao thôi, còn cất là nó sẽ dời cái thông số đó đi sang thư mục khác luôn. Okay. Dạ. Cùng một lúc đúng không ạ? They ask if we can cut multiple definition bar to Yes. folder control. You can go. Shift, right? Yeah, shift. Shift and control. Same as in Windows. Okay. So you can control and select some. You can go shift and select. Thì nó cũng giống như là mình thao tác với các file ở ngoài đó, thì mình có thể chọn control để chọn các file mà các thông số mà mình muốn, hoặc là mình nhấn shift để chọn một loạt luôn từ trên xuống dưới, y chang như ở ngoài vậy đó. Thì control để chọn riêng từng thư mục, còn shift là mình sẽ nhấn 2 lần, một lần chuột ở trên, sau đó nhấn shift, một lần chuột nữa. Ở ngoài cũng y chang vậy đó. Sao không? Y chang như file ở ngoài mà. Ý em là nó giống như cái cách mà mình thao tác với thư mục ở ngoài vậy đó. They said it has some difference between this window and the article window, which is we can use Control and Shift to select multiple files, right? But with the Oh, no, yeah, we cannot. Yeah, you cannot. It's different. So the way is you click, right click, cut, and then you click the folder that you want to place it. Then right click, paste. Rồi, đối với cái phần di chuyển này mình có câu hỏi không ạ? Okay. Yeah. Okay, next. Okay, good. So bottom shelf, I can take this one and say this one is bottom shelf concept and save with 1111 and put my initials, save, and click the part definition here, pick this one, or I can create my own. You can just put AN here and maybe right click, cut, and put it into the training folder, right? Rồi, thì đó là anh thực hiện thao tác tương tự giống như là cái top shell cho bên bottom shell ha. Cả việc tạo, việc đặt tên nó cũng sẽ tương tự như nhau hết. Okay, so I created this part definition. Then this construction is onset. The connectors that will come. So we have default settings with part definition. Ok, thì mình sẽ có cài đặt mặc định với part definition. Construction with whatever the construction will be. Rồi thông số trên phần cấu trúc. Connector with Với cách the bộ phận kết nối. connection situation, which means type of connectors. Okay. What kind of I'm going to use. Các loại kết nối mình sẽ sử dụng cũng như là mình sẽ kết nối chúng như thế nào, thì nó sẽ nằm ở phần connector này. Okay, and then side panels. Let's see side panels. Adjustable shelf is the same as the shelf, so it's okay. All the shelves are the same, so I go to side panels. So side panels. Thì việc mình thiết lập cho các shelf nó hầu như giống nhau, cho nên là riêng phần adjustable mình sẽ bỏ qua ha. I take one of side these. panel là các mặt bên. And
just rename it and pick the part definition. Maybe I want this one the same. So part definition, but here do you see what? We don't have connectors. Thì riêng vào bên này mình sẽ thấy nó khác ở chỗ là nó không có phần connector là phần kết nối. No connectors, because they're coming from the top shelf and the bottom shelf. We have connectors there. Thì riêng phần kết nối thì nó sẽ thường nằm ở mặt trên với mặt dưới, cho nên đối với các mặt bên thì thường sẽ không có phần connector này. So we have top shelf with connectors and bottom shelf with connectors. The side panels, they don't have connectors. Okay? Nếu mà nghĩa là I'll show you later how to put connectors there, but usually we don't do that. thì anh sẽ hướng dẫn cho mình cách thêm connector vào các side panel này, nhưng mà thường mình không đặt cho nên là hiện tại anh sẽ chưa có giải thích. Ok không ạ? Alright, so we just pick the part definition. What is a line boring? Line boring you can have from inside, outside. So let's say from inside. This is, let's say you have adjustable shelf and you want the drillings. They know line boring is the one that you drill like 32 mm from each other. So it's like 32 mm from. Okay. Distance between the... No, watch. Okay, I cannot explain it to you. Ủa, cái Because- phần library này anh gọi là gì anh? You know, wait. I'm going to show. It's okay. Watch. So let's say this side panel, I change it with that one that I just created. So let's see how it looks. Which one I did? This one. So this is the line boring. Watch. Thì anh sẽ minh This họa is được the cái line library boring. trên màn hình cho mình xem ha. See this for the adjustable shelves. Do you understand? Cái này mình hiểu rồi. Cái này dành cho những cái Cái gọi là gì đó? Cái đợt rời. Cái đợt rời không chỉ lầm nữa. đúng rồi dành cho cái khay có thể di chuyển được á. Giống như là mình phân từng cái xong mình rồi. Okay. So this is for adjustable self, right? Adjustable shelves, you can have like some of the So connectors. move to the other line. Yeah. You just get the clips and then you put them and then the shelf. Okay, understood. Rồi, cái phần này mình hiểu mà, giống như là lắp nhanh nói gì đó. Nó sẽ những cái chốt để mình có thể điều chỉnh, mình đặt xe vào đâu tùy mình đó. Nhưng mà mình trên một cái tấm thông mình làm đứt đoạn là mình muốn nào ở vị trí nào cũng được hay là sao phải làm luôn liên tục như vậy? Muốn là vị trí nào cũng được, bất kỳ vị trí nào cũng phải là được cả. Anh có thể chỉnh được cái lỗ đó, bước đó là chỉnh trong bên ngoài. Đúng rồi. Khi Can you mà apply the attachment of the library? the next Cảm trong đấy có ba cái lỗ cầm trên cách 5 cảm Okay. The adjustment, if I use, for example, this one. Okay, watch right here. Bây giờ mình để nha, anh sẽ thay đổi những cái phần liên quan tới library này. If you use this thing here called part dimensioning quick, and you click on the part, you can have like these dimensions here, right? So this one is, it's 37 on one side and 57 on the other. And it starts from 48, so 46. So let's say I measure this, right? Tell them that they can measure automatically like that. Okay. They can measure automatically using that button, right? So this one right here. Thì cái nút mà anh vừa nhấn vào á này giúp mình đo được những cái thông số liên quan tới cái library này, giống như là tổng số library, rồi kích thước, khoảng cách giữa các library. So you click here, you click here. Thì mình nhấn nút sau đó nhấn vào cái mặt dưới cái library, cái bộ phận dưới library.
thì nó sẽ để các thông số như mình thấy trên màn hình. Can you zoom? Đó, mình có thể thấy không? Các kích thước gì giữa lỗ, giữa tâm, rồi số lượng. Right, if you click right here, Nếu mà mình nhấn xuống dưới nó có một đống như anh thấy nó là kích cỡ chữ ha. Ok không ạ? Nó sẽ dễ nhìn hơn cho mình. right, so let's say I'm done here, so I click return. You have to click return. Chị hỏi đi ạ. Dimension tác đó em, nó nằm chỗ nào? Dimension tác đó, nó nằm ở cái chỗ nào? Muốn coi cái thông số đó gì hả? What is it? He asks how can we see this size? I mean the dimension. How? The specification. The specification I'll explain later. Don't explain it right now. No, I mean like number. He asks how we can see this number because we don't pay attention when you show him the button. Oh, Yeah. it's right Nè, here. anh sẽ làm lại nè ha. Mình thấy chưa? Nó sẽ nằm trong tab main data back dimension. Main data here. Ok chưa? And then click on the part. Khi mà mình nhấn rồi thì mình sẽ nhấn vào cái library này ha. Alright. Ok. Good. Sao ok chưa? Chưa ok đó. Sao ok? Okay. Wait, there's some problem with that. What's the problem? Ok đấy. Nè.
Okay, so you all know how to use it now. Let's continue because you were doing something here. Thì bây giờ mình xong phần đó rồi mình sẽ bắt đầu vào phần tiếp theo. So, how do we define these drillings here, the line boring? How do we define the position? Rồi bây giờ làm sao để mình xác định được cái vị trí của các lỗ khoan? See, no, it's not that. It's 57 on one side, 37 on the other. Ok, thì một bên sẽ là 57, một bên là 37. So we go to modify. We go to the side panel. Bây giờ mình sẽ modify phần panel mặt bên nè. And then it's Cạnh here. bên. See this? Rồi ở phần line dimension, line division nó sẽ có cái thông số như nãy mình thấy. So we can say 51 to 51. And then here's the diameter of the holes, diameter Kích thước and the depth. Ok, thì trong này nó sẽ bao gồm các thông số như mình thấy là khoảng cách giữa lỗ khoan với lại hai cạnh bên, với lại những thông số như là chu vi, rồi độ sâu. And then this is the distance between them. Khoảng cách giữa các cái lỗ khoan. Bước qua. Bước khoan, đúng không? Bước khoan. Alright, so this is the minimum distance from top and bottom. Thì như mình thấy trong đây cái phần top offset và bottom offset là khoảng cách tối thiểu giữa lỗ khoan với lại cạnh trên, cạnh dưới, mặt trên, mặt dưới. Here is position centric, which means that the reference for these, for the number of the drills, let's say I start from here and start doing like Okay. 32, 32, 32, and then the last one should be at least 42 from the Okay. top and the center bottom. hole. Something like Not that. center hole. Okay. The center of the. Do you see this? Bước còn lại The reference for the starting point. Có nghĩa là cái điểm bắt đầu của cái quá trình khoan á, thì ví dụ như đây mình chọn centric thì nó sẽ lấy cái điểm ở giữa để nó làm điểm bắt đầu, sau đó nó sẽ đo từng để nó khoan. Ok. It can be bottom. Nó như là điểm giống gì đó. It can be top. Đó. Ví dụ như top thì nó sẽ lấy từ trên xuống nè. rồi bắt đầu. Từ đó bắt đầu đúng không? So let's keep it centric. So we save it like this. Hiện tại Okay. mình sẽ chọn centric. And now when I measure 51 and 51, right? Rồi bây giờ mình lên thấy trên hình là cái thước như mình chỉnh vừa nãy là 51 cho hai bên. So the top one is 46 because it's minimum of 42, but then of course we cannot say for sure how much it's going to be. So this is minimum 42, so this one is 46, right here. Sẽ số cộng được 46. Ok. Thì cái kích thước như mình vừa thấy đó là kích thước giữa cái lỗ trên cùng với lại bề mặt trên, đó là 46. Đó là kích thước tối thiểu. But if I go again, and say okay, the minimum will be 100 on that side, 100 on the other side, then then this is going to be at least 100 there. You see, now the gap is bigger. So if I thì cái phần kích thước tối thiểu này mình có thể điều chỉnh được, giống như là anh vừa chỉnh cái kích thước tối thiểu giữa hai lỗ trên dưới là 100, thì mình có thể thấy trên hình hiện tại này là cái khoảng cách nó đã tăng lên rồi. Ok chưa? So that's why it is 110 right now. because it cannot be, because we have reference in the middle, right? We cannot say for sure how much it's going to be. Ok. Thì tuy là mình chỉnh 100 nhưng mà như trên hình mình thấy kích thước 110 á, là tại vì nó sẽ giống điểm giữa để nó khoan, cho nên là nhiều cái kích thước nó sẽ bị lệch chứ nó không có giống như vậy, nhưng mà tối thiểu của nó sẽ là giống như mình điều chỉnh là 100. If I
let's say use it from the Đúng rồi. opening. If I use it from the bottom, then the bottom will be 100. Okay, but I cannot see from both sides to be 100. Thì như mình vừa thấy á, là ảnh sẽ chỉnh lại cái kích thước tối thiểu của lỗ cho đến cái bề mặt đáy là 100. Đồng thời á, ảnh sẽ giống từ đáy, cho nên là cái kích thước đó nó sẽ chính xác là 100. Chứ không như lúc nãy là mình lấy điểm giống ở giữa thì nó sẽ bị lệch. Sai số, nhưng mà nó sẽ có cái tối thiểu là như vậy. Đó, tùy do cái điểm mà mình giống, nó sẽ ảnh hưởng tới cái khoảng cách giữa hai lỗ ở hai mặt trên và dưới. Ok không ạ? Cái phần này mình có câu hỏi không ạ? Bây giờ nói anh cái thao tác là ví dụ cái đầu tiên nó dưới 100 như vậy, xong mình khoan 3 lỗ, xong mình cắt một cái khóa ở bước, mình khoảng 400 nữa mình khoan 3 lỗ, cách 500 mình khoan 3 lỗ, nhưng mà tất cả So he asked you to show him how to do the process, like for example, at the first screen hole it will be 200 meter from the bottom, and for another 400 meter we will drill another 3 holes, like we have custom distance between the holes. This is if you want line boring from okay, fine. Yeah, I'll do that. So this is because of the shelves, right? So wait, I'm going to. Can go for let's say you can okay, it's not exactly what I meant. So this one will clear some of them. Usually tell them that the connectors they can have these drills. Let's say if they wanted to do that way, it's for adjustable shelf, right? Ask them if it's for adjustable shelf. Cái mà anh hỏi đó là dành cho cái kệ rờ di động đó, đúng không? đúng rồi. Adjustable cell. Yes. So the adjustable shelf connectors they come with extra drillings. Thì thường là mình sẽ khoan những cái lỗ dành cho cái phần kết nối của các cái shelf này. Otherwise, I can go. Can go like this. Actually, no, I can go here. I can go here, and then I can see. I can do that, but it's usually the connectors that do that. But I can do this, for example. This is one way. Like I can have like this distance here clear. Nó không phải. I know it's. Use cell á. Di động á. Okay. Yes. Watch. Cái này
change it? I didn't change the name. Or this is the same thing. You see this connector here, it should make more drills, but it doesn't, because that's kind of that type. Okay, so I just repeat to make sure that you understand the question, okay? What? So I just want to repeat to make No, sure no, that no. you I understand. understood the question. So you see this here? This? You're asking about that, right? Okay. Yeah, that's the one. It's Đúng rồi. Ok chưa? Ok rồi. Ok. Rồi sau này thêm những tuần quay lại như là nhắc được rồi. it's just from the connector. Yeah. So you can put as many as you want. Ok chưa? Mấy con này ok chưa? Okay. Alright, so this is for the side panel. So we did top shelf, bottom shelf, side panel, fixed shelf, adjustable shelf is the same, side panel, partition is the same as the partition, Thì hiện tại là mình đã is hoàn the thành- same as the side panel, but the difference is that it doesn't have line boring and it has connectors instead. Thì đối với các phần nó sẽ tương tự như nãy giờ mình đã làm. Còn đối với partition thì nó sẽ giống với side panel, chỉ khác là nó không có phần line boring. So I just name it and then I pick the part definition. Quy tắc đặt tên là tương tự. Sau đó là mình sẽ chọn phần part definition cho phần partition này. Then I pick the connector, Sau đó mình sẽ chọn loại kết nối. this one. Okay. And then maybe I want to create a folder, so I go partitions, new folder. Tương tự như vậy thì anh cũng đang tạo một cái thư riêng cho phần mà mình vừa tạo ra. Cut, paste, click here, and yeah, so this is the partition. Then back panel, how do we create a back panel? So we click here and we say CP BP back panel, and then we say 0000 and we say groove. So I go to the part definition and I say go to getting started, back panels, groove back, and I pick, let's say, this one, and I'll click apply. Ok, thì đó là phần anh vừa chọn thông số cho mặt sau của chi tiết. What is this back panel? It's thickness of 5 millimeters. Thì độ cái thông số cuối cùng nó sample DZ có nghĩa là độ dày của mặt sau.
And then, That's a millimeter, right? yeah, Cái millimeter. nào đây là 5 mm. And then I'll save this. I'll go down to construction and I can have so groove or mill groove. So is the so Rãnh cưa hoặc là rãnh khoan ha. or mill, which is the router. So either so or mill. So usually it's so. And this is how the back panel will be positioned. This is the back panel, how it will be positioned, referencing to the Side panel. to the end of the side panel. Thì cái phần mà anh vừa chỉ là vị trí của back panel so với các cái cạnh bên, các cái mặt bên. Here for now, let's keep this one. This is the depth of the groove. Cái này là độ sâu của rãnh. You know what's a groove, right? Okay. So, okay, let's put like 8 here. So I go 8 on both all sides, top, bottom, left, right. Thì mình sẽ chỉnh tán hết cho tất cả các độ sâu ha. Here we go to groove construction. We click the red button, and we just pick any groove construction. We go to getting started, zone, and any of these is fine. Let's say I'll pick that one. Ok, thì mình có thể chọn bất kỳ một thông số nào có sẵn cho phần rãnh này. Bằng việc nhấn vào nút đỏ thì anh vừa nhấn, sau đó mình xác nhận. Just pick it. Connector. We don't want connectors here because it's groove already. Tại vì phần này mình đã dùng No lại rồi, connectors. nên mình sẽ không dùng kết nối. So we save. Doesn't matter. Don't worry about this one. So let's see what we did so far. So we did top shelf, fixed shelf, bottom shelf, side panel, partition, back panel, and let's put it into an article and see how it looks. Ok, thì hiện tại là mình đã hoàn thành các mục từ top shelf cho tới back panel. Thì bây giờ anh sẽ thêm nó vào chi tiết để cho mình thấy là để minh họa cho cả lớp thấy. So we go to the element manager, we close, and now I'll open new order. So either click this button Bây giờ mình sẽ tạo một order mới bằng cách là nhấn nút dấu cộng thôi. or click system new order. Hoặc là mình có thể vào system nhấn vào một new order. Same thing. So we go to article designer, top view, Rồi bây giờ mình sẽ vào cửa sổ tạo chi tiết. and we want when we click twice to see our construction principle always. So how do we do that? We know that it's from the construction rules, but the standard construction rules are using these ones. So I want to create my own construction rule. Ok, thì hiện tại khi mà mình tạo một bộ phận mới trong chi tiết thì nó sẽ dùng thông số mặc định, giống như mình thấy đây là phần standard, thì anh sẽ tạo một cái thông số riêng, mặc định riêng cho mình. So I go like this and I save standard and I say this one, the top shelf will be this one. Apply. Đó, thì anh sẽ chọn thông số lần lượt cho các bộ phận. Fixed shelf will be in my folder because I have my folder. This one. Okay. Then bottom shelf will be this one. Then adjustable shelf, I'm just going to keep something here. This one. Then drawer, doesn't matter, I'm just going to pick something. Left side, I want to use mine. Right side, I'm going to use, I can use the same one. So it doesn't matter, I'm using the same one. Partition, I want to use this one. And back panel,
I'm going to use, where is mine? This one. And then I save. So now when I have this, Cái phần này á, anh em nói thầy giải ra 15 phút. Okay. Mẫu này thì như vậy. Should I take a break after this part? yeah, we'll take a break after this part. So now, because I have this one here, the next part definitions will be my part definitions. But the first one will stay like this because I already applied. Okay. Thì như mà người ta hiện tại là khi mà anh tạo một cái nguyên tắc cấu trúc riêng cho mặc định riêng thì nó sẽ tự động apply vào các bộ phận khi mình tạo ra. Nhưng mà cái bộ phận đầu tiên, tại vì lúc mà mình tạo nó thì mình chưa có áp dụng cái thông số mặc định mà mình tạo, cho nên là nó vẫn sẽ giữ nguyên như cũ. So if I want to use it from the beginning with everything, I have to do first thing to do is pick the construction rules. Okay. Thì để áp dụng cái thông số mặc định này cho tất cả các phần thì việc đầu tiên mà mình làm khi mà vào cửa sổ tạo chi tiết á, là mình sẽ chọn cái construction rule đầu tiên. Đó. And then it's going to be Đó, ok chưa? Thì khi mà mình tạo các mời nó sẽ tự động áp cái thông số nó mặc định vào. yeah. Ok. Alright. Trong ngoài nhiều nước mình sẽ tạo trước mình áp vô hay có gì cũng không phải lên. Okay. So why do we have this one here? You see there is a protrusion here. Nhưng mà các bạn thấy là hiện tại nó có một cái phần dư nhỏ phía bên trái. Why do we have this? And how much is it? How much is it? This, I use this command and say from here to here, it's, well, it should be 20. So from here to here, what? Okay, it should be 20. I'll tell you 1 second. Let me. Just measuring it, so because I can see the edge and it's 20, right? Why it is 20? Thì anh sẽ có lý do tại sao nó lại có phần dư này, cũng như tại sao cái tích nó là 20. Because in my top shelf, I do have this protrusion here. If it's zero, it will not have this protrusion. If it's minus, it will go inside the article. The same is true for back, for left, and for right. Same thing. Cái đó gọi là cái offset cho cái theo cái khung nó là vượt ra khỏi khung đó. offset có nghĩa là vượt ra khỏi cái khung đó. Ok. Gọi là vượt khung ra. So yes, so the front, then left, right, and back. Thì cái phần như vừa rồi mình chỉnh sẽ tương tự trong cái phần construction, nó là offset, sau đó mình chọn các cạnh như là trước sau bên trái phải gì đó. Yeah. Ok. Yeah. The vertical one is if you have inset shelf, you just move it down inside the article. Mình máy nó dạt xuống. Plus. So let's say if I put 100 here, it's not going to be correct. I'm just giving an example, so it's not correct like this. Okay, my bad, it's minus. Here with the vertical is minus to go in, right? Like everything else here, my bad. So it's you have to put minus here to go inside the article.
Right, so the thing is here you need to have it inset, otherwise it's not going to work. Right, so Thì cái this việc should mà be mình, inset here and this should be thì sau khi mà mình chọn cái thông số inset hoặc onset thì mình sẽ chỉnh Inset, cái phần onset. kích thước. Thì giống như lúc này ảnh có để âm 100 thì nghĩa là nó sẽ inset vào bên trong, nhưng mà tại vì mình đang để onset cho nên nó sẽ không có hiển thị, thì bây giờ anh phải chỉnh lại phần inset cho nó. inset and then this is minus and it should work. Let's see. Wait, okay, my bad. So look, now sometimes when you change the construction of the same construction principle, you see here, this one is not inset anymore. This is not inset. This is onset. So if that happened to you, you have to click here, click here. But what if you have this issue because this is inset and it's not correct? Okay. You have to go to the side panels, the trims, and to the shelf you say default, and the other side panel, the top shelf, you say default, and Rồi. and now we'll see how it goes because it's not going to be Đó thì mình có thấy như trên hình đó, cái lý do vì sao lúc nãy mình để inset và mình để dấu âm nhưng mà nó vẫn không inset thì đó là do thông số của các cạnh bên. Thì như mình vừa thấy là anh sẽ vào phần trim của các cạnh bên để anh chỉnh lại. Giờ cái công áp phụ nó không thể giảm xuống. Hình như là do cái thông số mình chọn nó sẽ cover hết luôn. If you have it zero, it's not going to go in. Right? Rồi, vậy thì tổng kết của cái phần construction này á, là nếu mà anh muốn cho nó vượt khung hoặc là nó nằm lọt lòng á, thì mình sẽ thứ nhất là mình chỉnh phần construction trước, hoặc là inset hoặc là onset, sau đó là mình mới chỉnh cái kích thước. Thì nó sẽ tương ứng giống như là inset thì mình sẽ là số âm, onset sẽ là số dương. Ok chưa? Còn trong cái trường hợp mà nó bị lỗi mà mình chỉnh rồi nhưng nó vẫn không thụt hoặc là trồi ra ngoài á, thì có thể đó là do cái thông số của các cạnh bên, thì mình phải vào phần O trim của các cạnh bên để mình chỉnh lại nữa. Yeah. Ok chưa? So this vertical offset works only for inset. Còn cái thông số cuối cùng là vertical offset, có nghĩa là chồi mà theo chiều dọc á, đấy nhìn đúng nghĩa đen á, thì nó chỉ dành cho phần inset thôi. Yes. Yeah, so this is it. And you understood about the offsets? Rồi thì cái phần này mình có câu hỏi gì không ạ? Yes. Any questions about the offsets? Or you good? Có ai hỏi gì không ạ? Nó hỏi nó làm lại cái phần stream á. Trim. The, Can you repeat the trim configuration with the side panel? if there is like you go to the side panel, I will repeat that again when we go for article construction. So we go to trims and it should be default. Đó thì mình sẽ chỉnh cái ô giống như mình đang thấy này, bottom với lại top thành default là mặc định. Yeah. So otherwise you can have it different, but I'll explain that later. I'll explain this later. Thì riêng cái phần này anh sẽ giải thích lại sau khi mà mình đến cái phần chi tiết á, anh sẽ lặp lại thêm một lần nữa. Có hình ảnh gì giới. Ok. So do you see the back panel here? Okay, now what? Let's take a break Ok, thì bây giờ mình giải lao mà một số mình quay lại. because I can do this all day. But Được chưa? you ready? Yes, ready. Good. So, all right. So we want to check the back panel, right? So we created the back panel, and we want to check how it looks. So okay, I'm not going to save. I want to see the back panel. So I go to the cube here, and I click top view. And then this is the back panel. But you see now
it's outside of the article, right? So outside. We want it to go inside and make groove. Thì hiện tại mình có thể thấy là cái mặt sau nó sẽ nằm ngoài. Còn bây giờ nếu mà mình muốn cho nó lọt lòng ở trong á, để tạo thành rãnh á, thì anh sẽ hướng dẫn cho mình cách làm. So I can go to main data because I know what's the name of my construction principle for back. Okay, thì bây giờ mình sẽ vào phần main data vì anh đã biết cái nguyên tắc cấu trúc của cái phần mặt sau này. So main data, element manager. Thì mình vào tab main data và phần element manager. Go to back panel, and this is mine, right? This is mine. Thì đây là cái thông số mà anh đã tạo lúc nãy. If I want it in favorites here, I can click right click and add to favorites, and now it's going to be here. Nếu mà mình muốn thêm nó vào cái cột favorite ở bên tay trái á, thì mình phải nhấn chuột phải như anh vừa làm. Sau đó mình chọn favorite. So now why it's there, why it's outside of the article, it's because of this here. Because from inset off it's 0, and we use from inside edge. So if we use from outside edge, then I close and then I go right click, refresh, select, and then right click confirm. You see this now? Ok. Goes in. Thì cái nguyên nhân lúc nãy mới nằm ngoài á, đó là do mình chọn cái mục là thứ nhất là offset, thứ hai là do mình chọn cái vị trí tương đối là so với cạnh trong. Còn vừa rồi anh thay đổi thông số lại thì mình thấy là bây giờ nó đã nằm lọt lòng bên trong. So if I want this back panel to move, let's say 20 mm in, 20 millimeters in, let's say from here, let's say here, we want it to be this one to move up to here. How can we do that? Bây giờ anh sẽ hướng dẫn cho mình cách để di chuyển cái back panel vào trong thêm 20mm nữa. We can go to the element manager again. Tương tự thì mình sẽ lại vào element And manager. this is the back panel. It remembers what I used before. The element manager knows what I used last time, and it transfers me directly to that one. So it remembers, like it knows, like it. When I close it, it stays there. Okay. So it stayed where the back panel is, and now if I click element manager, it transfers me straight to that one. The previous chosen Yes. one. Thì khi mà mình mở lại phần element manager dành cho cái bộ phận nó thì nó sẽ tự động truy cập thẳng vào cái thông số mà mình vừa cài đặt. Tại vì nó sẽ ghi nhớ lại cái thông số đó. Alright, so we said we wanted to move 20 in, so I just type here 20 and save. Don't worry about this. And that's it. I save in the element manager, then I close the element manager, but then I don't see change. Thì vừa rồi anh vừa chỉnh lại cái thông số đó là thành 20mm, nhưng mà cho đến hiện tại là mình vẫn chưa thấy nó thay đổi ở trong thiết kế này. I know that the back panel is applied there, so it's in the article, right? Ok, thì anh biết á, là cái thông số black panel này đã được áp vào trong cái phần chi tiết. But to see the change, I have to refresh. Nhưng mà để thấy được thay đổi này á, thì mình phải refresh lại bản vẽ, phải refresh lại những phần chi tiết. How do we do that? We can click right click and pick this. Thì việc mình cần làm đó là nhấn chuột phải, sau đó chọn phần refresh article. Right, so we click here with left click, and then it asks me to pick something. So you can click on like something like this when it's highlighted. You can do that. But I just click outside, and then I go like this. So I know that I select something for sure. So I go all the way just like this, and then right click again. Ok, thì khi mà mình nhấn chuột phải và nhấn refresh article thì Okay. nó sẽ yêu cầu mình chọn một bộ phận mà mình muốn refresh lại.
thì mình có thể nhấn thẳng vào cái bộ phận đó cho đến khi nó highlight, sau đó mình nhấn chuột trái, hoặc là mình nhấn vào bất kỳ một điểm nào bên ngoài chi tiết, sau đó là mình kéo chuột vào cái bộ phận đó. So this is the reference is the back edge of the panel, right? The back edge. Yeah, this is the back edge, this is the front edge, with the front and the back back edge. Yeah. Okay. So if I want to use the front edge, I mean inside and outside. If I use inside and refresh again, Thì vừa rồi ảnh vừa thay đổi cái cách mà mình chọn cạnh. Thì cái việc chọn cạnh này nó sẽ dùng để giống. Nếu như mình thấy lúc nãy anh chọn là outside, có nghĩa là cái mặt ngoài, thì 20 á, nó sẽ được tính từ cái mặt trên cho đến cái cạnh ngoài của cái mặt đó là cạnh ở trên. Còn khi mà anh chọn cạnh inside là cạnh ở dưới, thì cái 20 nó sẽ được tính lại là tính từ cạnh trên cho xuống cho tới cái phần cạnh đó. Cái này mình có hiểu không ạ? good. Có nghĩa là can I hold your mouse forward? Cái này rất là flexible luôn á. Ok, thì ví dụ như lúc nãy ha, khi mà anh chọn cái cạnh trên thì cái số 20 sẽ được tính từ đây cho tới đây. Nhưng mà vì ảnh vừa thay đổi thông số, ảnh dùng cái cạnh này để làm điểm giống, thì cái 20 nó sẽ tính từ cạnh này cho tới đây, chứ không còn tính bằng cạnh trên nữa. Là tâm. Đúng rồi, tâm đó. Đến lúc luôn luôn Anh muốn chọn tâm đúng không? So can we choose the center of this? No, no center. Không chọn tâm được à? Either front or back, no center. You cannot pick center of that. But the thing is, like, if you position it like this, are you worried about the machining? Ask them if they're worried about the groove. Ý là anh hỏi cái việc mình hỏi như vậy nó có phải là do cái vấn đề liên quan đến cái rãnh không ạ? Cái vấn đề mà mình gia công bằng máy á. Mình lấy chuẩn nào, mình lấy chuẩn từ mí vào cái mí trong rồi đúng không? Chứ đâu có lấy cái mí này đâu đúng không? Thì mình đang lấy là hai là để cái rung vào em, rồi nó chạy xuống á, thì nó có ba dạng cạnh, dạng thứ nhất á, rồi cái dạng cạnh left, tức là mình cái trước chạy vòng như thế này, dạng thứ hai là bên phải rồi qua nó chạy vòng như thế này, và cái dạng thứ ba là cái dạng thì nó chạy ở giữa. Thì ý qua nó là cái nếu như mà mình lấy từ tâm á thì nó sẽ tiện hơn cho cái máy đó em. Máy là cái gì ạ? The position of the chạy là khi mà tính qua đó là công nhân người ta không phải tính cái độ trừ đi, ví dụ như tính ở ngoài vô đúng không? Ta phải cộng vô cái bề dày cái mũi khoan đó, một nửa bề dày mũi khoan, nếu chạy trừ đi thì người ta lấy gì từ đó người ta chọn mũi khoan đó chạy được một nửa luôn, không bị giảm bớt cái việc tính toán cho người Giảm được việc tính toán á. Ví dụ em biết sao không? Ví dụ như là cái ván ví dụ như 10 ly thì cái đề ti là 5 ly, ví dụ từ mí ngoài nó giật vô từ đây nè mà nó đến đây á, ví dụ như là nếu mà mình kéo cái kích thước này là từ đây đến đây á, thì công nhân nó phải cộng thêm cái độ dày này hoặc là một nửa độ dày này để nó chạy xin ngay đường tâm, dao nó phải lấy tâm mà. Cái này là cái sau này nó Can you có thể translate? được cái phòng máy. He's asking about the tool position, right? Yeah, for two positions. So it Máy nó có thể xuất được là tâm dao Yeah. là mũi nó còn không có It always takes the center for the start point when you're using a saw. If you're using a saw, yes. it's from the cam configuration, the configuration of the machine. So doesn't matter that it looks like this, the saw will go in the middle. So I mean it is going to be positioned exactly like that one. So it's going to use the center of the back panel to go with the saw. ý ảnh là Yeah, so look, I'll show you this one. So watch. tuy là mình That means you on the machine you can because each the machine different configuration and we can change on the I don't remember on the CNC
Yeah. And we can choose the machine will make the group between the center of the short leg, or you can change the Left or right. left or right, Yeah. right? Yeah. On the machine. Right. So it should be okay with the machining. I don't remember because long time ago I don't use the machine, but last time I remember the older machine we can change the center or left or right, but the new machine I don't know. Okay, and No, we it's, will check on. Don't worry about this one. We can configure it anyhow. I mean, like if when we configure the machine, then whoever configures it will take care to be correct one. Yeah. So for this one, it like this is correct. In the machine will be correct as well, because You know, we can because see. I want to everything it will go into our standard. Mm. On the machine we will select the center of the short leg of the router, Mm. and I would like to on this software when we choose the rule will combine with the tooling. Yeah. Yes, I mean. Yeah, it will be configured to be synchronized with the tool position. It's like the tool position that it's, yeah. So it Máy của mình bây giờ cái em không nhớ vì lâu quá em không nhớ là cái I mean the cái xe rảnh hoặc là cái of rotor the hoặc machine là will cái be dao á, configured cái lưỡi cưa á, be là khi positioned properly. mình mặc định á Right. là mình có chọn là khoan So giữa this khoan is đá correct, không phải đâu. and the machine will be correct because to be configured. Ok, nếu vậy thì cái này không So cần there are phải different configuration for this one. It is for the sound, but for the tooling, it will depend biết sao on không? Bây giờ Depends on the machine configuration. Sau này đi bay Anh thì lúc nãy anh có nói á, trong cái phần này là nó chỉ liên quan tới thông số sản phẩm thôi. Còn khi mà mình gia công á, cái việc mà mình thiết lập cái tool của mình á, thì nó là sẽ do máy. chọn được luôn, Đó là do máy. chọn được đó. Còn cái này nó chỉ thông số Ok. chung sản phẩm thôi. thật ra để hỏi để nếu mà được như vậy là tốt, còn nếu mà không được thì mình sẽ tìm cách làm, không sao hết. Nhưng mà bởi vì là ví dụ như là mẫu máy của mình đó, mọi người biết là mẫu máy của mình đó là một cái góc zero nó khác nhau, một cái điểm đặt nó khác nhau. Ví dụ lúc có thể chọn bên trái, lúc chọn bên phải, lúc chọn giữa, thà mình chọn giữa hết thì cái này nó sẽ dễ hơn là lúc chọn cái bên phải. Thực ra ở đây ví dụ mình chọn mặt ngoài này nhưng mà có máy đưa qua sản phẩm the size, the dimension of this based on the center for the tooling. That will save in time for the worker to calculate again. Yeah, so biết rồi nhưng mà ý là mình for example, if you get it in the center, right, they have to calculate again. They have to plus or minus the size of the No, tooling. no. rồi hiểu rồi. Okay, he được explained again. Như vậy là mình cứ mặc định cái máy đó là ví dụ như là nó sẽ chạy mũi trái hoặc mũi phải, thì khi mà mũi trái mũi phải thì mình vô cái machine learning nó mình chỉnh lại trên chính cái machine learning luôn, khi mà nó xuất ra máy thì chắc chắn nó sẽ đến. Và anh em mình phải bắt người ta mặc định giống như là cái vị trí mũi khoan mắt nó sẽ định là, và cái đường đứng khoan bắt buộc phải có ở máy là cái nào cái đó là mình phải buộc. Nói chung đó là cái này thật ra hỏi để cho bên xưởng kia thôi, chứ còn mình xưởng cam nước rồi thì ok. Xưởng bên kia ví dụ mai mốt mình lấy cái này ra này để cho nó chạy nó khỏi tính toán thôi, thật ra tính cũng nhanh. Ok, Yeah, I mean next. the configuration will be done, so don't worry about this. Em nói kiện nó cũng nghĩ cái đó. Không em không đúng rồi mặc cho anh. Okay, can we continue? All right, so okay, we saw this, and what's the depth of the groove? The depth of the groove is 8.25. Why is that? Thì hiện tại cái 8.25 này chính là độ sâu của rãnh. We put the back panel in with okay, one second.
We put the back panel in with 8 millimeters. So this back panel has this 8 everywhere, but why it adds extra 25? Thì anh sẽ thích nguyên nhân tại sao mình để thiết lập thông số là 8 cho độ sâu của rãnh, nhưng mà ở đây nó hiện ra là 8.25. Because the groove here, it has 25 more, 0.25. If this one is 0, then now it will be exactly 8. Okay. Thì như mình thấy á, là trong phần thiết lập thông số lúc nãy á, anh có một cái phần là gap trên việc open data take out. Ok, thì trong cái phần thông số của đây mình thấy là lúc nãy anh thiết lập là 0.25, cho nên lý do vì sao nó là cộng thêm 0.25 vào cái độ sâu rãnh. This is some extra space that you put for the groove if you want to. Thì đây là cách là mình thêm vào giống như là okay. The same thing you can do for up and below this 0.3 from top is also right here 0.3. Thì tương tự như vậy mình cũng có thể điều chỉnh từ trên xuống từ dưới lên. This is some advanced that we use for the groove, so we can fit the back panel in the groove. Thì cái nguyên nhân mà mình tạo cái khoảng dư này là để mình lắp vào á. Dạ. Alright. Okay. Cool. Nice. Okay. So we're done with this back panel. It just uses everywhere you see it protrudes with 8 mm, so it's okay. 8 mm from for side panels and top shelf and bottom shelf. Thì ở đây hiện tại là mình đã vừa xong phần back panel thì mình có thể thấy là cái kích thước của so it makes groove in these details. Yeah, thì mình có thể thấy là cái kích thước như anh vừa chỉnh nãy giờ đó là 8 mm so với các cạnh còn lại. Thì đó là mình vừa kết thúc cái phần back panel ha. Okay, so this is, and now we're going to create one door. So we go to Element Manager, Construction Principle, Single Parts, Doors. Tiếp theo là mình sẽ đến phần cửa. And then we go for training, and I have something here. So this is a single door. The type is a single door. It could be double door. It could be flap door. So let's create a single door. Single door. I have to put part definition. So let's say I'm going to use one of the training ones. Let's say this one that we created, and maybe not this one. Maybe this one. So I apply part definition. The construction will be onset. The hinge will be attached to either left or right. Let's say left. We don't touch that because it's only for that kind of side panels, so we don't have that. Then enable front definition, we pick it with Just one second. Okay. Riêng cái phần vừa rồi perpendicular là cái đó là mình sẽ không đụng vào ha, tại vì nó chỉ dùng cho back panel thôi. No back panel. No, sorry. What did you say? So I said that because this one only used for the back panel. So that's why we don't touch. No. That's not it. It's not the case. It's because we don't use this Okay, that's all. because we don't have the side panels with different sizes. If we have the side panel with different sizes, we have to specify where, if so where it's like the top shelf, same thing. So Okay. for now we don't use that. Thì cái mà anh vừa chỉ vào cái đó mình dùng trong trường hợp là hai cạnh bên nó có cái kích thước khác nhau thôi, mà hiện tại thì nó không phải như vậy cho nên là mình sẽ không dùng tới cái đó. Because for example, if you have this, you see I can reference the door differently, right? But I don't have that kind of, so I keep it like that.
This enable from definition is for the gaps between door and the other elements. I'll show you later. If you don't know, you don't explain that. Just say that it's just we'll keep it like this for now. Ok, thì đến cái phần enable front definition này thì mình sẽ tích cái như anh vừa tích hơn. Thì cái phần giải thích thì anh sẽ giải thích sau cho mình. Tại hiện tại mình chưa có cần sử dụng tới phần này. This inset is the same like you insert the door in the article. So yeah. Phần inset này nó cũng như là inset của các cái chi tiết khác, hoặc là mình âm vào trong hoặc là mình lộ ra ngoài. You could have it plus the thickness of the part here. Thì mình có thể tích vào cái dòng mà anh vừa tích ra để cộng thêm cái độ dày của the door, right? Thickness of the door. Cộng thêm độ dày của cánh cửa vào. And then there's a groove construction. You can add groove construction, but we're going to use hinges, so we don't use groove construction. Mình có thể thêm phần rãnh vào, nhưng mà tại vì mình sử dụng cái hinge ở đây là bản lề, cho nên mình sẽ không dùng cái rãnh này. But we use hinges. So here we have the connectors, and we use regular hinges, right? So we go to đối với phần kết nối, getting started, doors, getting started, doors, hinges, and standard, and we pick this one, cup hinges, apply. We place the hinges. So we have the part definition, we have the construction, we have the connection situation for the hinges, and now we put pull. Ok, thì hiện tại mình đã thiết lập thông số cho các phần ở trên, như là phần kết nối, phần kết cấu với lại cái mô tả về bộ phận. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục tiến đến phần pull là the handle. The handle. Tạo là cái cánh cửa trái đúng không? Thì mình lúc khi mà mình kích chọn cửa phải thì cũng trên cái Đúng rồi. Thì mình có thể bạn lên nó chạy sang hay là ý là cái việc mà mình gắn trái gắn phải thì có thay đổi cái vị trí bản lề không, đúng không? chọn left right. So he asked if we change the side, which one? Đúng rồi. Thì Trên đó. Left đó. Wait, this one? yeah. If we change it Yeah. right or left, does the hinge Yeah. change also? Yeah. No, the hinge will change the position. Yeah, the hinge will change the position from left to right. So the door, if it's left, it will open that way. If it's right, it will open the other way. Thì nó sẽ thay đổi theo không? Ok. Okay. Put the hinges, and then we put the pull. Pull đây là tay cầm cho cửa. This is handle. So let's say we take this one. Pull kitchen, pull middle, and we just click apply. We have 3 positions for handles because we can put pull like handle, lock, and key. Yeah, 3 positions. So pull, lock, key. Ở đây là nguyên nhân mà mình có 3 cái thông số cho tay cầm là tại vì mình có thể sử dụng để gắn cả tay cầm, cả ổ khóa lẫn chìa khóa. Okay. That's it. You just place it there, and then we use it. All right. So that's it. But here I have to change the name to onset. So what does it mean? Construction principle, single door onset, hinge cup, pull middle, and initials. Ok, thì anh có giải thích phần ý nghĩa là cách mình đặt tên cho thông số này. Thì CP hay là construction principle, SDO hay là single door onset hay là cửa đơn lộ ra ngoài, HC có nghĩa là hinge cup là cái loại tay cầm mà mình chọn. Cái loại bản lề. Còn VM là pull là của cái Handle. Pull middle là cái loại tay cầm, rồi N là tên của ảnh. And then we save. And let's use it to see how it works. So we just close that, and I go here, right click, modify, I click here,
and then I go to the door, I click twice, that is not my door, this is a double door, I have to change it. Ok, thì hiện tại khi mà mình thêm phần cửa vào trong bản vẽ chi tiết á, thì nó sẽ sử dụng cái thông số mặc định chứ không phải là cái mình vừa tạo. Bây giờ anh sẽ thực hiện thay đổi thông số này. Click here, I go to my, where is that, here, and I apply. I'm just going to change the height. Click OK. Okay, don't worry about the tool. So you can select the part and change pole position. So I select the part, I click here, then I go down here. Thì đối với phần vị trí của tay cầm có thể thay đổi bằng cách là chọn vào cái bộ phận đó, sau đó là vào phần Change Pole Position. Như mình thấy trên góc trái bên dưới. And we pick the reference, which is the distance from Sau đó mình both sẽ the chọn điểm edge. căn chỉnh. Hiện tại anh đang chọn là căn chỉnh tùy vào góc dưới, cái cạnh dưới. You can pick like 200 or 350 and click OK. Con này ok luôn ạ. And we click front. I want to see the gaps here. These are the gaps. Thì mình có thể thấy cái khoảng trống Let's lúc see. nãy mình vừa tạo ra trong cái phần màu xanh. Okay, just see the connectors, hinges on this side. We can change the hinges from the article. We go modify, click on the article, and we go hinged. Thì mình có thể thay đổi trực tiếp cái phần bản lề trong cửa sổ vẽ article, vẽ chi tiết. So right, okay. Bây giờ thay đổi sang phải. Ok không ạ? Default will be left. Okay, Còn nếu mà so mình chọn mặc định thì nó sẽ tự căn về bên trái, nó sẽ chuyển về bên trái. these gaps here, I can go to measure them. Click here. Thì bây giờ anh sẽ tiến hành đo các cái khoảng trống giữa các mặt. Click here. And then I go start. And 1.5, right? Đó, thì mình có thấy hiện tại cái khoảng cách đó là 1.5. 1.5 here, 1.5. Why it's 1.5? Thì bây giờ anh sẽ giải thích lý do tại sao nó lại có số 1.5 như vậy. Because if I click here on the article, I go to the, you see this design parameter? This is responsible for the gaps. Thì cái phần mà anh vừa chỉ vào design parameter thì nó sẽ quy định cái khoảng cách này, cái khoảng trống này. When you click here, it uses the standard if you don't pick anything. Nếu mà mình không sử dụng bất kỳ một thông số nào khác thì khi nhấn chọn nó sẽ tự động sử dụng bộ mặc định. So if I click here, what is that? 1.5 everywhere. Thì hiện tại tất cả nó đều được thiết lập ở số 1.5. Now let's say we want 3. So I go 3, 3, 3, 3, everywhere 3, apply, okay, and now it's 3. Rồi, bây giờ thì nó đã thay đổi theo đúng như cái thông số mà mình vừa thiết lập. This only works if your door has
this check mark. Thì cái mình chỉ có thể tạo ra được cái khoảng cách này nếu như mình chọn cái phần enable front definition như trong hình ha. And you can change the design parameter. You can change the design parameter and the gaps if you have the check mark on. The design parameter of what? The gaps. This is the design parameter is the gaps. Thì khi mà mình tích vào á, thì mình có thể tạo đồng thời là điều chỉnh cái khoảng cách này được. So this is the design parameter, the gaps. It only works if the door has this on. Đó, thì cái điều trước tiên khi mà mình muốn tạo á, là mình phải chọn vào cái ô enable front definition này trước. Okay, so if you don't have it, Giả sử bây giờ mình tắt nó đi, then well, now it's the same thing, but if you don't have it, then when you change the thickness of any part, let's say the thickness of top shelf is 25 and the thickness of bottom shelf is 25. This is not 3 anymore, right? Well, okay, 1 second. Okay, not like that. Okay, one of them is not correct. Just maybe I haven't used that door. Yeah, okay, I didn't see. thì cái nguyên nhân vì sao mà vừa rồi anh chọn mà nó vẫn chưa có thay đổi là anh chưa có nhấn nút. So that was the result I was looking for. You see where the door is? Đó, thì như mình có thể thấy là khi mà mình tăng cái độ dài của các phần còn lại lên đó, thì cái khoảng cách của nó sẽ không có. So you have to manually adjust. Nó thay đổi cái bản lề. Nó không thay đổi cái bản lề. You have to manually adjust how much the door will cover the parts. Thì bây giờ để điều chỉnh cái độ phủ của cửa thì mình sẽ phải tự điều chỉnh bằng tay. Cái độ phủ cửa giống như là nó sẽ cách bao nhiêu so với các cái bản lề, các cái mặt á. From here, so you can say, okay, this will cover 15, here will cover. But then it will work. The gap will be different for the different thickness. The different thickness will be different for the different thickness of the panels here. Ok, thì bây giờ là mình đã thay đổi cái độ phủ của cửa, nhưng mà vì mình không chọn cái phần khoảng cách cho nên là nó sẽ tùy theo độ dày của các mặt khác, chứ không như lúc nãy là sẽ cố định. So now I see it's 10 and this is 6. But if I go to the door and I say that I want to use this, and now it will be 3 mm everywhere. Ok, thì bây giờ khi mà mình chọn cái tích vào cái phần vừa rồi á, nó sẽ mặc định về cái khoảng cách của cửa, chứ mình không phải tự chỉnh bằng tay nữa. That's why we use this almost all the time. Cho nên là đa phần ảnh sẽ sử dụng cái này, cái chức năng này, là enable front definition. Cho hỏi thêm cái phần mà mình thay đổi cái độ dày của hông á là 25 đúng không? Thì cái bản này vẫn là bản này cho cái size khoảng 35 hay là thay đổi lại tương ứng với cái độ dày của hông? Thì
ask if we change thickness of the side panel, does the hinge also change accordingly with the thickness of the side It could change, yeah. automatically? Or? Automatically, yes. Dạ, nó có thay đổi anh. But Tự later động thay we'll đổi. see. Nhưng mà mình sẽ tiếp tục cái phần đó sau. Yeah, later. All right now. Okay, so okay. So now we can, let's see what I have here. 6, what is this? Construction rules. 7, design parameters. All right. Okay, good. So yes, I'll give you some exercises, okay? Rồi, bây giờ thì anh sẽ ra bài tập cho mình ha. Yep, so let me just check this one. I want to see something. So explain that. Can you explain that here, the things that they're looking for? These ones they need to create them by themselves. This one they need, but just the ones that I explained, they need to create top shelf, bottom shelf, fixed shelf, base, no base. These three, Yeah, this three. and then door and back panel. Ok. Left Thì, side, right side, partition and adjustable shelf. So without the drawer, without the base, everything else. Thì đối với cái phần mà mình đang thấy trên màn hình khi mà mình làm bài tập, các thông số này mình sẽ tự tạo ra, nhưng mà mình chỉ tự tạo thông số cho các cái phần mà mình đã học, ví dụ như là top cell, bottom cell, fixed cell, back panel, door, left side, right side, partition và adjustable cell thôi. Thì những cái phần này mình sẽ tự tạo tên cho nó. Everything. Tạo hết tất cả trừ hai cái kia luôn. Tạo bài tập trừ Đúng rồi. tạo tất cả trừ hai cái đó. Tất cả trừ base với drawing. What is it? Ok. Okay, so I'll give this to you. I'll give this to you, and you can start. And now 6 and 7. 6 and 7. You do first 6, then 7. Just follow the instructions. We did that already. So yeah. Thì mình sẽ theo cái hướng dẫn trong hai cái file này.